Ngon quá đi. Hất kỳ, người dám ngồi trước mặt ta ngang nhiên ăn bánh mà không mời ta sao? Ta thích cái đó. Được rồi, thế thì xem ta đây. Ngon quá, đừng mong mà xin bánh của ta nha. Ta cần gì xin, xem ta đi. Nhà ngươi dám dùng pháp thuật để lấy đồ ta sao? Được rồi, ta sẽ gọi chủ nhân của ta ra. Hero ơi, có cả lấy bánh của ta. Ai mà to gan như thế, ai mà dám lấy bánh của đệ tử của ta? Ôi siêu nhân anh hùng, tẩu thoát thôi. Hãy tha cho ta một lần này đi. Hất kỳ kia, người chạy đâu cho thoát? Hãy xem sự lợi hại của ta đây. Đĩa chấn ngư lôi. Sao mình trốn kỹ rồi, nó vẫn còn thấy. Đừng có đè ta mà. Đứng lại cho ta, hai chân con ngươi định đi đâu? Bố ơi, siêu nhân đến thời ma rồi. Hãy xem bố con ta đây, tránh ra để cho con. Như lo thành trưởng. Ngươi sẽ không làm được gì ta đâu. Hãy đợi đấy, ta sẽ trở lại. Cơm không ăn, gọi ăn cái bình chi linh. Giờ chàng hạ trùm của xin chào gạo vô bình bình chi linh. Nhưng con phát ngu hay ghê, bà cháu thích bình chi linh. Cháu cảm ơn bà nhiều nhiều. Rồi rồi lại đây ăn thôi các con. Con ăn gì để bố mua cho? Đợi bố một tí, bố nghe điện thoại đấy nha. À, ngon quá à. Oxy, mình muốn ăn oxy. Ủa, sao em đến đây một mình vậy? Này này, bố đâu rồi? Bố mới đến đây với em mà, bố ơi. Đi với chị, đi với chị. Mình phải dạy cho bố một bài học mới được. Nhớ phải thật sự im lặng nghe chưa? Ủa, con ơi, con mới đến đây mà đi đâu rồi? Trời ơi, bố ơi. Con trai của bố con đây bố rồi. Bố không được nghe điện thoại, bố cần chú ý hơn. Để nước đây tí, bố uống nước này kia. Không được ai uống nước của bố đấy. Hả? Hai con, có ai uống nước của bố? Sao mà có ít ri? Không, lúc mà đã mày phá xong bắt hình chuột sửa về đây nè. Phá ngựa vầy mà cá từ ngắm mình trong gương, trời ơi không tin nổi, mình thật là dễ thương. Bố ơi, có người giả danh con. Nó kia bố, ngươi là ai? Hãy xem ta đây. Ha ha, ngươi chờ ta chưa? Hôm nay ta sẽ cho ngươi biết tay. Hãy xem ta đây. Những đòn đánh của ngươi sẽ không ăn thua ta đâu. Ngươi còn non lắm. Ta sẽ chiến đấu đến đỉnh cuối cùng. Hãy xem ta đây, thằng nhóc con kia. Thả ta xuống mau. Thả ta xuống mau.